Cô cút ra khỏi bếp cho tôi. Đừng đứng đó vướng tay vướng chân. Bầu không khí căng thẳng lập tức lan ra khắp nơi. Có vẻ như những ngày như thế này đã trở thành chuyện thường. Ngày nào cũng lặp đi lặp lại. Những cuộc cãi vã triền miên không hồi kết khiến John cảm thấy ngột ngạt và mệt mỏi. Xin chào mọi người. Chào mừng quay lại với phần thuyết minh của kênh King of Speed. Chúng ta tiếp tục theo dõi diễn biến tiếp theo. Sáng sớm, vợ cả mang quần áo bẩn đưa cho vợ bé, mong cô ta chia sẻ bớt việc nhà. Nhưng vợ bé thẳng tay ném đống quần áo xuống đất, ánh mắt đầy khó chịu và chống đối. Tôi không làm, tôi đang mang thai. Tôi là phụ nữ mang thai. Giọng nói đầy kiêu căng, như thể mang thai là đặc quyền, để không phải đụng tay vào việc gì. Trong lúc lời qua tiếng lại, hai người lại xô xát ở cửa. John nghe thấy động tĩnh. Anh vội vàng chạy tới can ngăn. Sắc mặt John nghiêm lại. Anh giữ chặt vợ bé, ép cô đứng sát bồn nước và quát lớn. Mau đi giặt đồ, đừng lấy cớ mang thai, rồi cái gì cũng không làm. Lập tức đi giặt cho tôi. Vợ bé vẫn cứng đầu phản kháng. Tôi không giặt, tôi là phụ nữ mang thai. Thái độ của cô ta như đang thách thức John. John cầm ống nước chỉ về phía cô ta. Nếu không giặt, tối nay đừng mong vào nhà. Ánh mắt anh đầy kiên quyết, rõ ràng không định nhượng bộ. Trước thái độ cứng rắn đó, vợ bé cuối cùng cũng hiểu mình không thể tiếp tục làm loạn. Cô ta đành miễn cưỡng giặt đồ, dù động tác đầy bực bội, nhưng cuối cùng vẫn phải nghe theo John. Một lúc sau, sóng gió tạm lắng xuống. Khi vợ cả đang bận rộn nấu ăn trong bếp, thì vợ bé lại chạy tới gây sự. Hai người tiếp tục xô đẩy ở cửa. Khung cảnh vô cùng hỗn loạn. John lại nghe thấy tiếng động. Anh vội vàng chạy ra. Chứng kiến cảnh đó, John chỉ biết lắc đầu. Anh nhanh chóng tách hai người ra. Trên mặt anh hiện rõ vẻ mệt mỏi. John từng nghĩ sau lần trước vợ bé sẽ biết điều hơn, không tiếp tục khiêu khích vợ cả. Nhưng thực tế cho thấy anh đã quá lạc quan. Vợ bé không hề thay đổi, mà còn quá quát hơn, khiến John đau đầu không thôi. Khi vợ cả đang nấu bữa tối một cách chăm chú, vợ bé lại hùng hổ xông vào. Cô ta lớn tiếng quát tháo, bắt vợ cả lập tức rời khỏi bếp. Thái độ hung hăng không chừa đường lui, rõ ràng không cho vợ cả ở lại. Vợ bé ngang nhiên lấn át, đối xử tàn nhẫn với vợ cả, khiến người ngoài cũng phẫn nộ. Sau một ngày cãi vã liên miên, cả ba đều kiệt sức, cuối cùng trở về phòng nghỉ ngơi. Vợ bé dù vẫn cứng miệng, nhưng khi cho con uống thuốc, ánh mắt lộ vẻ lo lắng và mềm đi. Đứa trẻ dường như vẫn chưa khỏe hẳn. Dù đã điều trị một thời gian, bệnh tình vẫn chưa dứt. Vợ cả bưng từng món ăn đã chuẩn bị sẵn. Cô vào ngồi cùng John. Cả hai dùng bữa tối. Vợ bé đứng bên cạnh lải nhải không ngừng, giọng đầy bất mãn. John đã nói rất rõ, không cho vợ bé ăn cùng bàn. Vì vậy, mỗi ngày cô ta chỉ được ăn phần đồ thừa. Điều đó khiến cô ta cáu kỉnh, lúc nào cũng càm ràm. Sau bữa tối, cả ba chuẩn bị tắt đèn đi ngủ. Vẫn chen chúc trong một phòng, cảnh tượng khiến người ngoài khó hiểu. Xét cho cùng, ba người chung một phòng là rất bất ổn. Nhưng John vẫn làm ngơ. Anh vẫn cho vợ bé ở lại, khiến nhiều người nghi ngờ John thực sự đang nghĩ gì. Phải chăng anh vẫn chưa dứt được tình cảm với vợ bé, hay còn toan tính nào khác? Mối quan hệ rối rắm này cùng cách sinh hoạt khiến người ta không khỏi thắc mắc về nội tâm của John.
Hiếm thấy một vợ bé nào ngang ngược như vậy. Hễ John vắng mặt là cô ta lại gây áp lực lên vợ cả, không chút nương tay. John chỉ có thể cố gắng tách họ ra để ngăn mâu thuẫn leo thang. Dù vợ bé đang mang thai, nhưng John cũng lực bất tòng tâm. Ngày nào cũng phải đối mặt với cô ta, khiến anh buộc phải nghiêm khắc, mong cô ta biết kiềm chế. Nhưng vợ bé vẫn bỏ ngoài tai, không hề thay đổi. Cô ta tiếp tục gây chuyện. Sự tồn tại của cô ta như một quả bom nổ chậm, bất cứ lúc nào cũng có thể làm gia đình tan vỡ. John và vợ cả sống trong áp lực, bầu không khí luôn căng như dây đàn, khiến cuộc sống trở nên ngột ngạt. Vợ cả mang trong lòng nhiều tủi thân, chỉ biết âm thầm chịu đựng. Trong gia đình đầy áp lực này, cô từng nghĩ đến việc rời đi, muốn thoát khỏi nơi đầy đau khổ, để tìm sự bình yên cho riêng mình. Nhưng tình cảm dành cho John khiến cô không nỡ rời bỏ, như một sợi dây vô hình trói buộc. Hơn nữa, John từng hứa rằng chỉ cần có kết quả xét nghiệm, anh sẽ tìm mọi cách đưa vợ bé rời khỏi nhà, trả lại cuộc sống yên ổn cho vợ cả. Nhưng mọi chuyện phức tạp hơn dự tính. Nếu đứa trẻ thực sự là con của John, như kết quả xét nghiệm cho thấy, thì vợ cả sẽ rơi vào bế tắc. Cô không biết mình phải đối mặt thế nào với mối quan hệ rối ren này. Dù John luôn khẳng định đứa trẻ không phải của mình, nhưng sự thật là anh từng sống chung với vợ bé, nên khả năng vẫn tồn tại. Đó là điều không thể phủ nhận, khiến tương lai trở nên mù mịt và đầy bất an đối với vợ cả. Kết quả kiểm tra ban đầu cũng nghiêng về khả năng đó. Điều này càng khiến vợ cả thêm lo lắng. Những nghi ngờ trong lòng cô ngày càng lớn. Cảm giác bất an không ngừng bủa vây. Mỗi khi John không thể nhẫn nhịn thêm, anh lại nghiêm khắc cảnh cáo vợ bé. Vợ bé liền lấy việc mang thai ra làm lá chắn, lớn tiếng nói: "Tôi là phụ nữ mang thai, anh không được động vào tôi, nếu không tôi sẽ báo cảnh sát." Thái độ trơ trẽn này khiến John thật sự tức giận, nhưng vẫn phải dè chừng. Bởi việc vợ bé đang mang thai là sự thật, John lo sợ mọi chuyện sẽ trở nên rắc rối nếu sự việc vượt quá kiểm soát. Nhưng hành vi của vợ bé thực sự quá đáng. Đặc biệt là hôm nay, sự ngang ngược của cô ta đã lên đến đỉnh điểm, thậm chí còn muốn đuổi vợ cả ra khỏi nhà. Hành vi này khiến ai nhìn cũng phẫn nộ. Ai cũng hiểu rõ, vợ bé luôn mang lòng thù ghét vợ cả. Cô ta từ lâu đã luôn tìm cách độc chiếm vị trí của vợ cả, muốn độc chiếm ngôi nhà này. Trong mắt cô ta, vợ cả là chướng ngại vật, cản trở tham vọng của mình. Vì vậy, cô ta không ngừng gây chuyện, luôn tìm cách đẩy vợ cả ra ngoài, để một mình kiểm soát cả gia đình. Những hành động đầy ích kỷ, không hề quan tâm đến cảm xúc của vợ cả. Vợ cả đã chịu đựng quá lâu. Cô sớm đã mệt mỏi với những tổn thương này và những mâu thuẫn trong nhà. Cô đã nhiều lần nghĩ đến việc rời đi, tìm một nơi có sự bình yên cho riêng mình. Nếu không có sự níu giữ của John, để tìm chỗ dựa mới. John hiểu rõ sự hy sinh của vợ cả và những gì cô đã làm cho gia đình. Vì thế, anh luôn cố gắng trấn an cô, khuyên cô nhẫn nhịn thêm một thời gian, chờ mọi việc có lời giải rõ ràng. Giờ thì rắc rối thật sự bắt đầu. Vợ cả cuối cùng cũng không giấu được. Cô thừa nhận mình đã mang thai. Bây giờ trong nhà có 2 người mang thai. Nỗi lo của John tăng gấp bội. Từ nay anh phải luôn đề phòng, sợ vợ bé làm điều quá khích, ảnh hưởng đến đứa trẻ trong bụng vợ cả. Vậy theo các bạn, vợ cả có nên về nhà mẹ đẻ dưỡng thai không? Đến bữa trưa, vợ cả trông rất mệt mỏi. Cô chóng mặt và buồn nôn, hầu như không ăn được gì. Cuối cùng cô đành thừa nhận mình có khả năng đã mang thai. Tin này khiến John vô cùng bất ngờ, thậm chí còn trách cô vì không nói sớm. Tại sao em không nói với anh từ trước? Vợ bé đứng bên cạnh lặng lẽ quan sát, không tỏ ra bất ngờ, cũng chẳng biểu lộ cảm xúc, bởi bản thân cô ta cũng đang mang thai. Trong nhà giờ có 2 phụ nữ mang thai. Áp lực của John lập tức tăng vọt. John vốn đã đau đầu vì hành vi của vợ bé. Cô ta thường xuyên khiêu khích, khiến vợ cả luôn sống trong lo sợ. Giờ đây vợ cả cũng mang thai. John càng thêm bất an, sợ những xung đột sẽ gây nguy hiểm cho đứa trẻ trong bụng.
Anh chưa từng nghĩ mọi chuyện sẽ rối rắm đến vậy. 2 thai phụ trong một nhà, buộc anh phải thận trọng từng chút, tránh mọi va chạm ảnh hưởng đến mẹ và con. John cảm thấy áp lực chưa từng có. Vừa phải chăm sóc 2 người mang thai, vừa phải đề phòng sự bốc đồng của vợ bé. Chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể dẫn đến hậu quả lớn. Vợ cả quay lại bếp dọn dẹp, muốn dùng công việc để quên đi lo lắng. John cũng theo vào vẻ mặt đầy bất an. Anh nhắc lại chuyện mang thai, giọng mang theo trách móc. Sao em không nói sớm? Em biết vợ bé nguy hiểm thế nào, nhỡ cô ta làm hại con thì sao? Vợ cả uất ức đáp lại, giọng đầy tổn thương. Đó là lỗi của em sao? Sao anh không đuổi cô ta đi? Câu nói chất chứa bất mãn. Cô cảm thấy mình bị đổ lỗi. Vợ cả cho rằng John cần quyết đoán hơn. Thay vì đẩy trách nhiệm cho cô, John cứng họng trước lời đó. Anh nhận ra mình thực sự đã sơ suất, vừa không phát hiện sớm việc mang thai, vừa trách cô không nói. Điều đó thật không công bằng. Trong lòng John dâng lên tự trách và mâu thuẫn. Anh hiểu rõ trách nhiệm của mình quá nặng nề, nhưng trước tình thế hiện tại, anh không biết nên bắt đầu từ đâu. Tất cả đều quá rối rắm. Trước mắt John là gánh nặng khổng lồ. Vợ bé không chỉ khiến gia đình bất ổn, mà còn tiềm ẩn nguy hiểm cho vợ cả và đứa trẻ trong bụng cô. Áp lực của John ngày càng lớn. Anh phải luôn đề phòng, bảo vệ an toàn cho vợ cả, nhưng lại không thể mạnh tay, vì vợ bé cũng đang mang thai. Khi kết quả xét nghiệm vẫn chưa có, anh không thể đưa ra quyết định dứt khoát. John rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan, vừa lo cho vợ cả, vừa sợ tổn hại đến đứa trẻ chưa chào đời, khiến anh vô cùng đau khổ và bất lực. John chỉ có thể cố giữ cân bằng, chờ kết quả xét nghiệm để có hướng đi rõ ràng. Xin chào mọi người. Chào mừng quay lại với phần thuyết minh của kênh King of Speed. Chúng ta tiếp tục theo dõi diễn biến tiếp theo. Sau khi John và vợ cả đi bệnh viện kiểm tra thai và biết mọi thứ đều ổn, cả hai đều thở phào nhẹ nhõm, tâm trạng thoải mái hơn. Sau khi xác nhận sức khỏe của vợ cả và thai nhi, họ quyết định dạo chơi trong thành phố, tận hưởng chút bình yên hiếm hoi. Dù vậy, John không muốn ở lại lâu, bởi anh biết chi phí sinh hoạt trong thành phố rất cao. Hoàn cảnh hiện tại không cho phép. Hơn nữa vợ cả cần nghỉ ngơi nhiều. John hiểu rõ điều đó, nên quyết định về nhà sớm, để cô được nghỉ ngơi. Điều đó an toàn hơn. John đưa vợ cả trở về, với mong muốn cô được yên ổn. Ngay khi vợ bé thấy họ về, cô ta lập tức khó chịu, gương mặt lộ rõ bất mãn, giọng nói đầy thù địch. Sao lại về? Sao không ở lại thành phố? Giọng điệu đầy khiêu khích, như thể không chào đón họ. Vợ cả không hề nao núng. Cô bình tĩnh đáp lại, chúng tôi về nhà thì có gì sai sao? Đừng ép tôi phải đuổi cô đi. Đây là nhà của tôi. Cô chỉ là vợ bé. Đừng có thái độ ngang ngược như vậy, có được không? Mọi người đều đang mang thai, không thể yên ổn sống cho tử tế sao? Giọng vợ cả mang theo sự kiên quyết. Cô không muốn tiếp tục nhẫn nhịn những hành vi vô lý của vợ bé nữa. Nhưng vợ bé hoàn toàn không nghe. Cô ta tiếp tục khiêu khích. Ai biết đứa bé trong bụng cô có phải của John không? Tôi nói cho cô biết, đứa tôi mang chính là con của John. Cô nên cút khỏi đây đi. Lời nói đầy ghen ghét và thù địch. Vợ bé luôn muốn đuổi vợ cả đi, để mình trở thành người phụ nữ duy nhất trong nhà. Thái độ ngạo mạn của vợ bé chưa từng thay đổi. Cô ta dường như chẳng quan tâm cảm xúc của John, chỉ chăm chăm đạt được mục đích của mình. Còn vợ cả ở lại ngôi nhà này, phần lớn là vì sự khuyên nhủ của John. John hiểu rõ hoàn cảnh của vợ cả. Anh muốn cô có cảm giác an toàn, nên luôn khuyên cô đừng vội rời đi. Dù hành vi của vợ bé khiến vợ cả vô cùng khó chịu, nhưng sự che chở của John khiến cô tiếp tục ở lại, chờ một thời điểm thích hợp để giải quyết mọi chuyện.
Hiện tại John vẫn chưa thể tin hoàn toàn. Đứa bé trong bụng vợ bé là con mình. Trong lòng anh vẫn còn hy vọng. Chờ kết quả xét nghiệm sẽ mang lại một kết luận khác. Trong khi đó, vợ bé luôn khăng khăng đứa trẻ là của John. Giọng điệu của cô ta đầy chắc chắn và không cho phép nghi ngờ. Trong tình thế này, John chỉ còn cách kiên nhẫn, chờ đợi kết quả xét nghiệm cuối cùng để xác định rõ sự thật. Nhiều khán giả cho rằng đứa trẻ trong bụng vợ bé có khả năng rất cao là con của John, bởi họ từng có quan hệ trước đó, và kết quả kiểm tra ban đầu cũng nghiêng về khả năng này. Dù kết quả kiểm tra chi tiết phải nửa tháng nữa mới có, nhưng nhìn vào tình hình hiện tại, xác suất đứa bé là con John khá cao. Lúc này, John đang đối mặt thử thách chưa từng có. Anh phải chăm sóc cùng lúc hai người mang thai. Nếu kết quả xét nghiệm được xác nhận, thì đứa bé của vợ bé là con anh, nên vợ cả sẽ đứng trước lựa chọn đau lòng. Có thể cô sẽ quyết định trở về nhà mẹ đẻ, vì không thể chấp nhận sự thật này. Dù rất thất vọng và tổn thương, vợ cả vẫn còn yêu John. Vì vậy, cô có thực sự rời bỏ ngôi nhà này hay không vẫn là điều chưa thể đoán trước. Mọi quyết định còn phụ thuộc vào kết quả của xét nghiệm sắp tới. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn vào các phần sau. Xin cảm ơn.